Chào các bạn. Chúng ta đều biết rằng trường học là nơi dạy cho chúng ta rất nhiều kiến thức bổ ích, nhưng không phải là tất cả. Bên ngoài thế giới rộng lớn còn rất nhiều kiến thức thú vị mà chúng ta chắc hẳn chưa từng nghe tới. Và hôm nay mời các bạn cùng Anhuta điểm những kiến thức khoa học thú vị này nhé. 1. Axit dạ dày có thể làm tan được lưỡi dao cạo. Một thử nghiệm được đưa ra trong vòng 24 giờ. Một con dao hai lưỡi đặt trong môi trường dạ dày có thể bị phân hủy do bị axit ăn mòn ở độ pH thấp, ở mức 2 đến 3. Axit này cũng đồng thời gây ảnh hưởng không tốt đến niêm mạc dạ dày. Với cơ chế tự bảo vệ, lớp niêm mạc sẽ tự động tiết ra dung dịch bicarbonate kim để trung hòa lượng axit dư. Theo thống kê, lượng axit tồn tại trong dạ dày đủ nhiều để làm tan chảy cả thép không dỉ. 2. Bọ chét tăng tốc nhanh hơn cả tàu vũ trụ. Bạn có biết rằng khi nhảy, một con bọ chét có thể đạt độ cao khoảng 8 cm trên 1/1000 giây, tức 0.001 giây. Con số gia tốc này có nghĩa thậm chí nó còn nhảy nhanh hơn 50 lần gia tốc của tàu vũ trụ đấy. 3. Máu người tương tự nước biển. Theo các nhà khoa học thì thành phần trong máu có hàm lượng muối tương đương nước biển. Thực tế này củng cố giả thiết sự sống đến từ đại dương. 4. Trẻ sơ sinh có nhiều hơn người lớn khoảng 64 chiếc xương. Trẻ sơ sinh có khoảng 270 xương trong cơ thể, khiến khung xương linh hoạt hơn. Dần dần, nhiều xương trong số đó nối với nhau, tạo nên bộ xương với số lượng trung bình là 206 xương khi trưởng thành. 5. Bạn mất khoảng 0,5 kg mỗi ngày do xì hơi. Theo các nhà khoa học, khối lượng của lần xì hơi ước tính khoảng 0,0371 gram. Thông thường người khỏe mạnh xì hơi từ 2 đến 22 lần mỗi ngày. Hơi được tạo thành do vi khuẩn đường ruột lên men đường và chất xơ trong thực phẩm. Nếu lượng hơi này quá nhiều hoặc được sản xuất quá nhanh, bạn có thể đã ăn nhiều đường và chất xơ dễ lên men. Các loại thực phẩm chứa đường tự nhiên như sữa, trái cây, mật ong, siro ngô, hoặc thực phẩm chứa chất xơ đặc biệt như lúa mì, lúa mạch đen, hành, tỏi, đậu và rễ rau diếp nằm trong nhóm dễ gây xì hơi. 6. Không thể hơi ngoài không gian. Khi ở trên trái đất, trọng lực sẽ giữ các chất rắn và chất lỏng từ thực phẩm bạn vừa ăn, do đó chỉ có hơi thoát ra khỏi miệng. Trong môi trường không trọng lực, hơi không thể được tách ra khỏi chất lỏng và chất rắn, nên bạn không thể ở như bình thường mà không nôn. Không khí về bản chất có thể di chuyển từ dạ dày lên miệng trong vũ trụ. Nhưng vấn đề là câu chuyện trọng lực. Trên trái đất, khí tích trong dạ dày sẽ bốc lên trên vì nó nhẹ hơn thức ăn và dịch dạ dày. Còn trong vũ trụ, tất cả mọi thứ sẽ nhào trộn thành một khối. Thế nên nếu bạn muốn chỗ khí ấy sẽ mang theo tất cả những thứ linh tinh trong dạ dày bạn. Nói cách khác, ở trong vũ trụ thì cũng không khác gì một bãi nôn. 7. Hoa hướng dương có thể làm sạch chất thải phóng xạ. Một số đồng vị phóng xạ tương tự như các chất dinh dưỡng mà hoa hướng dương thường cần. Vì vậy, khi chúng lớn lên, chúng hấp thụ những chất thải phóng xạ đó từ đất. 8. Động vật cũng nằm mơ như con người. Theo một số nghiên cứu, chuột mơ về thức ăn hoặc chạy qua mê cung. Hầu hết động vật có vú cũng trải qua giấc ngủ REM, chu kỳ xảy ra giấc mơ. Theo giáo sư tâm lý học Stanley Coren của trường đại học British Columbia, loài vật cũng trải qua các giai đoạn ngủ tương tự như con người chúng ta. Sau khi ngủ được 20 phút, chú chó sẽ bước vào một giai đoạn gọi là REM, chuyển động mắt nhanh, đây là thời điểm dễ nằm mơ nhất. Stanley cho biết các con chó nhỏ mơ khá thường xuyên và nhanh, còn chó lớn thì mơ lâu hơn. Các loài cá và côn trùng không có giai đoạn REM, còn chim và động vật có vú thì lại có. Động vật bò sát cũng có thể nằm mơ và một số nhà khoa học còn tranh cãi rằng chúng ta nằm mơ là nhờ vào những gì còn sót lại của não trong. 9. Chuối chứa chất phóng xạ. Chuối chứa kali, nguyên tố hóa học giúp loại quả này có khả năng phóng xạ. Có hơn 1000 giống chuối được trồng trên khắp thế giới hiện nay và khoa học đã chứng minh rằng loại quả này có chứa nguyên tố phóng xạ potassium 40. Thậm chí, các nhà nguyên tử học còn có một phép đo bức xạ với tên gọi liều lượng tương đương chuối, hiểu nôm na là liều lượng bức xạ mà một người tiêu thụ khi ăn một quả chuối. Tuy nhiên, bạn không cần quá lo lắng đâu, là bởi bạn sẽ chỉ chết do ngộ độc phóng xạ nếu ăn khoảng 8 triệu quả chuối một lúc. 10. Độ dài ADN có thể bằng 17 lần quãng đường từ mặt trời đến sao Diêm Vương và quay lại. Cơ thể con người chứa khoảng 37.000 tỷ tế bào với 23 phân tử ADN trong mỗi tế bào. Vì vậy, nếu bạn tháo tung tất cả tế bào cơ thể và xếp thành hàng liên tiếp, độ dài của sợi dây này sẽ đạt lên đến 34 tỷ dặm, bằng khoảng cách từ mặt trời đến sao Diêm Vương và quay lại đấy. 11. Bọ cạp phát sáng dưới ánh sáng tia cực tím. Không cần lai tạo để phát quang trong bóng tối, bọ cạp thực sự có thể tỏa ra một thứ ánh sáng màu xanh lá cây ánh xanh rực rỡ khi chiếu cực tím vào chúng. Hình ảnh con bọ cạp phát sáng ma quái trong bóng tối khiến nó trở thành loài sinh vật đáng sợ hơn bao giờ hết. Chưa lý giải được nguyên nhân, nhưng các nhà khoa học đặt giả thiết rằng phát sáng là cách bọ cạp cảm nhận ánh sáng bằng toàn bộ cơ thể. Đôi mắt của bọ cạp cực kỳ nhạy cảm. Chúng có thể sử dụng ánh sáng của mặt trăng và các ngôi sao để tìm đường đi săn vào ban đêm. Ban ngày, chúng thường trốn trong bóng râm và đợi tới khi trời tối mới bắt đầu hoạt động. Nọc độc kinh hoàng cùng ánh sáng ma quái trên cơ thể khiến bọ cạp trở thành một loài quái vật thực sự trên sa mạc. Tuy nhiên, chúng chỉ phát ra ánh sáng màu xanh này khi chiếu tia cực tím. Vì vậy, nếu muốn tránh đụng độ bọ cạp khi dạo chơi trên sa mạc vào ban đêm, hãy nhớ mang theo một chiếc đèn pin UV. 12. Nước nóng đóng băng nhanh hơn nước lạnh. Đây là một hiện tượng từ thời Aristotle đã khiến những con người thông minh nhất thế giới phải đau đầu suy nghĩ. Nhưng hiện nay, một nhóm các nhà vật lý tin rằng họ có thể đã khám phá ra bí mật kéo dài hàng thế kỷ. Đó là vì sao nước nóng lại đóng băng nhanh hơn nước lạnh. Được biết đến là hiệu ứng BMPA, nước biến đổi không giống như hầu hết chất lỏng khác. Nước đóng băng thành thể rắn nhanh hơn khi ở trạng thái nóng hơn so với nhiệt độ phòng. Các nhà khoa học đã viện đến hàng chục lý thuyết để giải thích cho hiện tượng này,
nhưng vẫn chưa lý thuyết nào cũng như chưa nhà khoa học nào giải thích thỏa mãn được hiện tượng vật lý kỳ lạ này. Tuy nhiên, một nhóm các nhà vật lý ở trường Đại học Công nghệ Nanyang, Singapore đã công bố giải pháp mà họ tin là có thể giải thích được hiện tượng trên. Theo đó, họ tuyên bố lời giải thích nằm ở sự tương tác bất thường giữa các phân tử nước. Các phân tử nước liên kết với nhau bằng liên kết điện tích cao, gọi là liên kết hydro. Chính điều này đã tạo ra độ căng trên bề mặt nước và khiến nó đạt tới điểm sôi nhanh hơn so với các chất lỏng khác. 13. Camera hồng ngoại không thể phát hiện gấu Bắc Cực. Camera nhiệt có thể nhận ra lượng nhiệt bị mất đi của một đối tượng bằng cách sử dụng bức xạ hồng ngoại hoạt động ở dải sóng có bước sóng từ 9.000 đến 14.000 nanomet. Điều đặc biệt là gấu Bắc Cực gần như không bị phát hiện bởi loại thiết bị này. Nguyên nhân do những lớp mỡ đặc bên dưới da và lớp lông dày bao phủ bên ngoài của chúng giữ lượng nhiệt của cơ thể giống với nhiệt độ môi trường. Cũng nhờ đó mà chúng có thể chịu đựng được những ngày ở Bắc Cực lạnh giá. Gấu Bắc Cực có một lớp mỡ dày dưới da và một bộ lông dày đặc bao phủ toàn bộ cơ thể. Phần lông bên ngoài này vẫn giữ nguyên nhiệt độ như tuyết xung quanh. Đó là lý do tại sao chúng vô hình dưới camera hồng ngoại thiết bị phát hiện cơ thể sống qua sự chênh lệch nhiệt độ. 14. Vì sao ăn dứa thường bị rát lưỡi? Về cơ bản, dứa tươi có chứa bromelain, một loại enzyme phân hủy protein có tác động vào lưỡi, má và môi của bạn. Loại chất này có trong phần thịt dứa, nhưng nhiều nhất phải kể đến là phần lõi cùi của nó. Đó là lý do vì sao khi ăn loại quả này, người ta thường bỏ cùi cho bớt rát lưỡi. Kết thúc phần 1. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hãy bấm like và theo dõi kênh của An để xem nhiều video thú vị khác nhé. Mời các bạn đón xem phần 2 những sự thật khoa học thú vị.